Chào mừng bạn đã đến với kênh tin tức tổng hợp. Sau đây là đôi nét về sự nghiệp ca hát của nam ca sĩ hải ngoại Đan Nguyên. Đan Nguyên, tên thật Nguyễn Đặng Đan, là một ca sĩ hải ngoại thành công với dòng nhạc trữ tình trước năm 1975, hiện cộng tác với Trung tâm Thúy Nga từ đầu năm 2016. Trước đó, anh đã từng cộng tác với Trung tâm Asia từ năm 2007 đến đầu năm 2016. Đan Nguyên sinh ngày 9 tháng 7 năm 1984 tại thị trấn Phú Lộc, Thừa Thiên Huế. Năm 1998, anh cùng mẹ và hai em gái, một em trai sang định cư ở Hoa Kỳ theo diện Rover. Nơi định cư đầu tiên của Đan Nguyên là quận Cam, Nam California. Họ Nguyễn tên Đan, nên anh đã lấy nghệ danh là Đan Nguyên, tên gọi thân mật là Đan. Hiện nay, Đan Nguyên thường xuyên góp mặt trong các chương trình ca nhạc của người Việt ở hải ngoại, cũng như lưu diễn ở Anh, Canada và Úc. Năm 2006, Đan Nguyên bắt đầu tham dự các cuộc thi tuyển lựa ca sĩ tại hải ngoại và đã chiếm được tới 4 giải nhất, một giải nhì trong tổng cộng 6 cuộc thi từ Bắc Cali tới Nam Cali. Trong một lần hát ở San Jose, Đan Nguyên tình cờ gặp ca sĩ Tris Thùy Trang khi hát chung sân khấu. Nữ ca sĩ nhận ra chất giọng nam đặc biệt này, nên đã đề nghị Đan Nguyên đưa CD thu âm tiếng hát của anh để khi về Nam Cali, giới thiệu với những người điều hành trung tâm Asia, lúc đó là giám đốc âm nhạc Trúc Hồ và tổng giám đốc Thi Vân. 2 ngày sau đó, Đan Nguyên nhận được điện thoại của nhạc sĩ Trúc Hồ mời đến thử giọng. Anh đã đáp chuyến bay xuống Nam Cali ngay trong ngày sau đó, và thử giọng bài Xin làm người xa lạ. Giọng ca mùi mẫn đặc biệt của Đan Nguyên đã gây ấn tượng với ban giám đốc trung tâm Asia, và anh được mời trình diễn ngay sau đó trong chương trình Asia 55, hát với thần tượng, được thu hình vào mùa hè năm 2007. Lần đầu xuất hiện trên live show thu hình của trung tâm Asia, Đan Nguyên trình diễn bài Thói đời, một ca khúc nổi tiếng của nhạc sĩ Trúc Phương, được nam ca sĩ song ca cùng với chính thần tượng của mình là nam danh ca Chế Linh. Vào năm 2008, ca sĩ Đan Nguyên cùng Trung tâm Asia thực hiện album đầu tiên rất thành công mang tên Những lời này cho em, với những ca khúc Trên 4 vùng chiến thuật, Linh hồn tượng đá, Xin làm người xa lạ, Buồn trong kỷ niệm. Sang đến năm 2009, cái tên Đan Nguyên thật sự trở thành cơn sốt, cả trong và ngoài nước khi xuất hiện ăn ý cùng Băng Tâm trong ca khúc Chuyện tình mộng thường, ở chương trình Asia 61, nhạc Trần Thiện Thanh. Đến năm 2010, anh phát hành album thứ 2 mang tên Thành phố mưa bay, cùng với các ca khúc cũ, nhưng tạo hot lớn là Thói đời, Chuyện hoa sim, Túy ca, Thành phố mưa bay. Tuy nhiên, thời điểm Đan Nguyên nổi lên cũng là lúc mà thời vàng son của trung tâm Asia bắt đầu dần tàn lụi, sau vài mươi năm huy hoàng rực rỡ, kể từ khi trung tâm này được nhạc sĩ Anh Bằng khai sinh vào thập niên 1980. Vào đầu năm 2016, có một sự kiện chấn động của làng nhạc hải ngoại, đó là ca sĩ Đan Nguyên, khi vẫn đang là một trụ cột của trung tâm Asia sau 10 năm gắn bó, lại chuyển sang hát cho trung tâm Thúy Nga. Họ vốn là một đối thủ trong lĩnh vực sản xuất băng đĩa và tổ chức đại nhạc hội tại hải ngoại. Bài hát đầu tiên của Đan Nguyên khi chính thức xuất hiện trên Thúy Nga là Trái tim ngục tù, trên Paris by Night trong cuốn 118 đến 50 năm. Nhạc Đức Huy được quay hình vào tháng 5 năm 2016. Cùng với Đan Nguyên, các ca sĩ quen thuộc khác của trung tâm Asia là Băng Tâm, Nguyễn Hồng Nhung, Hà Thanh Xuân cũng dần chuyển sang Thúy Nga. Từ khi sang trung tâm Thúy Nga, sự nghiệp của Đan Nguyên ngày càng phát triển, anh tiếp tục tạo được dấu ấn với các ca khúc triệu view là Lại nhớ người yêu, Chắp tay lại người, Gặp lại cố nhân, đặc biệt là xuất hiện cùng với Bằng Kiều và Quang Lê, để tam ca trong các liên khúc nhạc vàng. 3 giọng hát với 3 màu sắc khác nhau này đã gây ấn tượng với khán giả. Tuy nhiên, có lẽ là do ở trung tâm Thúy Nga còn có quá nhiều ca sĩ trụ cột khác, nên ánh hào quang của Đan Nguyên đã không còn rực rỡ như thời đầu thập niên 2010 khi anh còn hát ở trung tâm Asia. Ngoài việc được khán giả yêu thích với giọng hát mùi mẫn và có nét riêng, anh còn được đánh giá là đại diện cho một lối sống lành mạnh, không tai tiếng và có bề ngoài khỏe khoắn nhờ những năm tháng mê tập võ thời niên thiếu. Khi được hỏi rằng vì sao với dáng vẻ bắt mắt của mình, anh không hát nhạc trẻ mà lại chọn hát nhạc vàng, Đan Nguyên tâm sự, do thấy nhạc mùi không bao nhiêu người hát nữa thành ra Đan Nguyên muốn duy trì.
Và cũng vì đam mê từ hồi nhỏ nên Đan Nguyên mới chọn hát thể loại nhạc mùi này. Nam ca sĩ Đan Nguyên cũng từng thử sức với điện ảnh khi tham gia vai chính trong bộ phim âm nhạc, võ thuật ngắn mang tên Cánh Diều Mưa, cũng là tên bài hát do anh tự sáng tác của đạo diễn Cường Ngô. Đan Nguyên thủ vai Đan trong bộ phim này. Bộ phim kể về chuyện tình yêu đẹp, trắc trở của cặp đôi Đan và Lily. Vốn là một ca sĩ với thể loại nhạc trữ tình nhẹ nhàng, sâu lắng. Nhưng trong phim, Đan Nguyên đã thoát khỏi hình ảnh là một chàng ca sĩ phong lưu của mình. Anh đã hóa thân thành một nhân vật võ thuật hành động gai góc, mạnh mẽ và đầy cá tính. Tiếng hát của anh đã được giới yêu nhạc trữ tình cả trong nước và hải ngoại biết đến, vì chất giọng rất buồn và lôi cuốn. Những người trẻ tuổi, và thậm chí những khán giả lớn tuổi, đã từng đam mê với dòng nhạc vàng. Đặc biệt là ngoại hình ưa nhìn, cùng với cách phát âm đặc trưng, TR, không lẫn vào đâu được. Đan Nguyên được nhiều khán giả phong tặng cho danh hiệu là lãng tử phong trần, người hùng phong trần. Là một trong những ca sĩ nổi tiếng, Đan Nguyên cho biết nam ca sĩ cũng cảm thấy bất mãn, khi tên tuổi của anh lại gắn liền với hình ảnh một cậu bé bán kẹo kéo, mà mọi người vẫn bàn tán gần đây. Sự việc này bắt đầu kể từ khi một đoạn video của một cậu bé 22 tuổi tên Trọng Nghĩa, được nhiều khán giả quan tâm. Nhiều người còn cho rằng, cậu bé có giọng hát ngọt ngào không thua kém gì ca sĩ Đan Nguyên, từ đó cái nghệ danh Đan Nguyên đường phố, Đan Nguyên kẹo kéo, ra đời. Theo tâm sự của nam ca sĩ Đan Nguyên, thì anh không biết tại sao, người ta lại nhắc đến anh mỗi khi nói đến cậu bé hát nhạc đường phố ấy, bị mượn tên tuổi của mình, anh cảm thấy không hay tí nào. Tâm sự về kế hoạch về nước, nam ca sĩ với chất giọng trữ tình buồn sâu lắng cho biết, hiện tại anh vẫn chưa có kế hoạch về nước để hoạt động nghệ thuật. Vì trên cơ bản, tên tuổi của anh nổi tiếng ở thị trường hải ngoại, còn trong nước thì cũng rất ít người biết đến anh. Tuy nhiên, với những thông tin về Đan Nguyên đường phố, của cậu bé 22 tuổi sẽ có hai mặt, một là khiến cho tên tuổi của nam ca sĩ được nhiều người biết đến, hai là tệ hại hơn. Mặc dù đã bước vào con đường hát được nhiều năm, nhưng ca sĩ Đan Nguyên rất ít khi tiết lộ về cuộc sống đời tư. Từ lâu nhiều người hâm mộ vẫn thường chia sẻ rằng, Đan Nguyên chia sẻ cuộc sống vô cùng giàu sang tại Mỹ. Qua việc thấy anh khoe ảnh, đang đứng bên cạnh một chiếc siêu xe của mình. Đan Nguyên cũng thường chia sẻ, hình ảnh những món đồ thuộc các thương hiệu thời trang xa xỉ, và đắt giá trên trang cá nhân của mình. Không chỉ được yêu quý bởi giọng hát, mà ca sĩ Đan Nguyên còn được khán giả Việt yêu mến bởi tấm lòng, luôn hướng về quê nhà. Dù đã xa quê hơn 2 thập kỷ, nhưng dịp Tết Nguyên đán nam ca sĩ đã gửi nhiều phần quà đến đồng bào khó khăn trong nước. Đan Nguyên không mấy khi tiết lộ về cuộc sống đời tư của mình. Trong một vài lần trả lời truyền thông và trên trang cá nhân của mình, ca sĩ Đan Nguyên vẫn thường khẳng định hiện tại anh vẫn độc thân. Trong cuộc trò chuyện ngắn cùng truyền thông, ca sĩ Đan Nguyên cũng có những bật mí thú vị về cuộc sống hiện tại của mình. Khi được hỏi bao giờ thì anh mới công khai bạn gái, nam ca sĩ liền trả lời rằng, mình không phải là người kín tiếng. Và cũng khẳng định mình chưa có bạn gái, bao giờ có sẽ thông báo đến mọi người sau. Chương trình tới đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại video kế tiếp. Hãy bấm đăng ký, bấm vào cái chuông, để cập nhật thông tin mới nhất. Bye bye.